Từ xa xưa, biểu tượng tứ quý đã bắt rễ vào nguồn cội văn hóa Việt, đại diện cho những giá trị được trọng vọng nhất: trường tồn vững chãi như tùng, cốt cách kiêu hãnh như cúc, mạnh mẽ sinh sôi như trúc, cao sang phú quý như mai. Mang tinh thần của tứ quý, một dịch vụ ngân hàng đã ra đời để trân trọng những giá trị tạo nên các vĩ nhân. Techcombank Private, một gói giải pháp toàn diện trân quý những nhu cầu riêng biệt của quý khách, liên kết các chuyên môn tài chính để khai mở những cơ hội đầu tư, không chỉ để sinh sôi tài sản, mà còn để những giá trị quý khách coi là quan trọng nhất được nảy lộc vượt nhiều thế hệ. Techcombank Private, giá trị sinh sôi, nảy lộc vượt thời. Hãy đón chờ! Từ xa xưa, biểu tượng tứ quý đã bắt rễ vào nguồn cội văn hóa Việt, đại diện cho những giá trị được trọng vọng nhất: trường tồn vững chãi như tùng, cốt cách kiêu hãnh như cúc, mạnh mẽ sinh sôi như trúc, cao sang phú quý như mai. Mang tinh thần của tứ quý, một dịch vụ ngân hàng đã ra đời để trân trọng những giá trị tạo nên các vĩ nhân. Techcombank Private, một gói giải pháp toàn diện trân quý những nhu cầu riêng biệt của quý khách, liên kết các chuyên môn tài chính để khai mở những cơ hội đầu tư, không chỉ để sinh sôi tài sản, mà còn để những giá trị quý khách coi là quan trọng nhất được nảy lộc vượt nhiều thế hệ. Techcombank Private, giá trị sinh sôi, nảy lộc vượt thời. Hãy đón chờ!
Từ xa xưa, biểu tượng tứ quý đã bắt rễ vào nguồn cội văn hóa Việt, đại diện cho những giá trị được trọng vọng nhất: trường tồn vững chãi như tùng, cốt cách kiêu hãnh như cúc, mạnh mẽ sinh sôi như trúc, cao sang phú quý như mai. Mang tinh thần của tứ quý, một dịch vụ ngân hàng đã ra đời để trân trọng những giá trị tạo nên các vĩ nhân. Techcombank Private, một gói giải pháp toàn diện trân quý những nhu cầu riêng biệt của quý khách, liên kết các chuyên môn tài chính để khai mở những cơ hội đầu tư, không chỉ để sinh sôi tài sản mà còn để những giá trị quý khách coi là quan trọng nhất được nảy lộc vượt nhiều thế hệ. Techcombank Private, giá trị sinh sôi, nảy lộc vượt thời. Hãy đón chờ! Chào mừng quý nhà đầu tư đã đến với chương trình Vietstock Live số tháng 7 2023. Chương trình được tổ chức bởi Vietstock và Hiệp hội VAFE. Vietstock Live số 7 được tài trợ bởi Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kỹ thương Việt Nam Techcombank và công ty chứng khoán NH Việt Nam. Quản lý gia sản Wealth Management là loại hình dịch vụ tài chính cá nhân xuất hiện từ những năm 1990, được cung cấp bởi các ngân hàng thương mại, công ty bảo hiểm, ngân hàng đầu tư cho các tầng lớp có thu nhập cao trong xã hội. Các tổ chức này cung cấp chuỗi dịch vụ khép kín cho vòng đời của một cá nhân, thậm chí cả một gia tộc, bao gồm quản lý thu nhập, chi phí, tư vấn kế hoạch tài chính, đầu tư, bảo hiểm, hưu trí, thừa kế và quản lý thuế. Ngày nay, sự gia tăng về thu nhập của nhiều tầng lớp dân cư tại các nước trên thế giới đã hình thành nên một tầng lớp người giàu, làm cơ sở thúc đẩy cho sự phát triển nhanh chóng của ngành quản lý gia sản, trong đó có Việt Nam. Việt Nam là quốc gia có nhiều người giàu tự thân nhờ sự tăng trưởng của các ngành bán lẻ, công nghệ, bất động sản và tài chính. Điều này tạo ra cơ hội rất lớn cho ngành quản lý gia sản tăng trưởng trong những năm qua. Tuy nhiên, dưới sự tác động của các yếu tố thị trường, nhà đầu tư, nhà cung ứng dịch vụ và công nghệ, ngành quản lý gia sản cũng được dự báo sẽ gặp nhiều khó khăn, thách thức. Để hiểu rõ hơn về lợi ích cũng như sự cần thiết về việc quản lý gia sản qua các thế hệ, trong chương trình Vietstock Live hôm nay, chúng tôi đã mời đến ông Darren Buckley, giám đốc khối ngân hàng bán lẻ Techcombank, đơn vị tiên phong đưa đến thị trường Việt Nam các giải pháp tài chính cá nhân, đặc biệt là phân khúc khách hàng riêng của Techcombank Private. Thông điệp mà Techcombank Private muốn truyền tải qua tùng, cúc, trúc, mai đó là mạnh mẽ, sinh sôi như trúc, cao sang, quý phái như mai, trường tồn, vững chãi như tùng, cốt cách và kiêu hãnh như cúc. Xin cảm ơn ông Darren Buckley đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay. Và cùng đồng hành với ông trong chương trình ngày hôm nay là tôi, Nguyễn Quang Minh, giám đốc khối nghiên cứu Vietstock. Chương trình của chúng ta sẽ bao gồm hai phần chính. Phần thứ nhất nói về ngành quản lý gia sản ở Việt Nam hiện nay. Phần 2 nói về quản lý gia sản, sự đầu tư cho tương lai. Chúng ta hãy cùng đi vào phần 1. Câu hỏi đầu tiên, Techcombank đánh giá gì về xu hướng thu nhập của người dân Việt Nam? So, what does Techcombank assess about the income trend of Vietnamese people? Good morning. Thanks very much for inviting me on this morning. The income trend in Vietnam has been pretty positive over the last few years. And if you look at the momentum that the Vietnamese economy has had, that has led to obviously a growing balance of wealth across individuals. We see at the upper end, perhaps amongst the fastest growth in Vietnam that we see across ASEAN markets, and we anticipate that to continue. Vâng, xin cảm ơn. Rất vui được có mặt ngày hôm nay. Thì như chúng ta đã thấy, thu nhập của người dân ở Việt Nam đang có xu hướng tăng lên, và tôi tin rằng là xu hướng này sẽ tiếp tục tăng trong thời gian sắp tới. Vâng, nhìn chung là chúng ta đang có một cái sự lạc quan rất là lớn về thu nhập của người dân Việt Nam, đúng không ạ? Câu thứ hai là ngân hàng Việt Nam đi tiên phong trong lĩnh vực quản lý gia sản với việc cung cấp một chuỗi dịch vụ tài chính cá nhân. Thì Techcombank đánh giá như thế nào về hoạt động này ở Việt Nam, về quy mô và tiềm năng? As a Vietnamese bank pioneering in the field of wealth management by providing a train of personal financial services, how does Techcombank assess this activity in Vietnam about the scale and potentiality? So this year, Techcombank is celebrating its 30th anniversary. And through the 30 years that Techcombank has been serving Vietnamese in this market,
we have seen significant changes and developments in the wealth management space. Vâng, thì trong thời gian vừa qua thì Việt Nam nằm trong một thị trường wealth management có tăng trưởng rất là mạnh. Do đó là chúng tôi dự kiến là sẽ tiếp tục tăng trong thời gian sắp tới. Right. As part of that development, Techcombank has been dedicated to trying to provide market-leading investment solutions across different asset classes, and they have evolved as the market has evolved over the last 30 years. Vâng, với sự phát triển đó thì Techcombank có dự định là sẽ tiếp tục dẫn đầu có những kế hoạch để dẫn đầu thị trường trong thời gian sắp tới. Right. As a result, Techcombank has a very large share of the more affluent in this market, and that's a challenge for us as we look to try to create new opportunities to grow wealth and protect wealth for our clients. Vâng, chúng tôi rất cố gắng để có một sự ảnh hưởng trong thị trường, và đó cũng là một thách thức của chúng tôi để đạt được những thành tựu này. Vâng, xin cảm ơn câu trả lời rất là đầy đủ và chi tiết của ông. Thì theo cái số liệu mà cụ thể mà chúng tôi có được ở đây thì dự kiến là trong giai đoạn 2021-2030 thì Việt Nam có mức tăng trưởng thu nhập và wealth management lên tới 31.6%, một cái mức tăng trưởng rất là khủng khiếp, và tôi nghĩ là cũng là thuộc top đầu của thế giới. Và con đường phía trước của chúng ta rất là sáng sủa. Chúng ta hãy cùng đến với câu thứ ba là đâu là những thuận lợi và khó khăn của ngành quản lý gia sản ở Việt Nam phải đối mặt, đặc biệt là trong bối cảnh nền kinh tế đang phải trải qua một cái giai đoạn vô cùng thách thức như hiện nay. So what are the advantages and disadvantages that the wealth management industry that in Vietnam that it has to face, especially when the economy has to go through this challenging period? I think the good news is that as wealth has been growing here in Vietnam, there's increased interest and demand from customers relating to how they can grow their wealth and protect their wealth. Vâng, chúng tôi nghĩ thách thức lớn nhất đó là cái nhu cầu của khách hàng ngày càng tăng lên trong cái lĩnh vực này. However, what we do see is that there's a relatively short-term interest level for wealth management solutions and investments in this market. Vâng, một trong những cái khó khăn đó chính là làm sao để mà có được cái sự quan tâm của khách hàng, và cũng như là tạo nên được cái thói quen tiêu dùng của khách hàng đối với cái lĩnh vực quản lý gia sản này. Yeah, typical time horizon of interest is somewhere an investing level of maybe 6 to 12 months, and an immediate return, fully principal protected. Vâng, mối quan tâm của khách hàng trong lĩnh vực này là hiện tại thì không được lớn lắm, và chúng tôi sẽ cố gắng để khách hàng đem lại mối quan tâm này cho khách hàng trong thời gian tới. Whereas typically wealth management is much longer term. When you think about wealth management, it's not individual product solutions, but is actually creating a holistic, balanced portfolio over time to meet the longer, medium to longer term needs of customers. Vâng, đây là một cái kế hoạch về dài hạn, và chúng tôi cố gắng đem lại những cái giải pháp cá nhân tối ưu nhất cho khách hàng. Now, Techcombank over the years has worked with customers to provide solutions that meet their short-term needs, but also introducing solutions that have a longer-term nature. Vâng, Techcombank thì cố gắng làm việc với khách hàng để đem lại những cái giải pháp kể cả là ngắn hạn hay là dài hạn, và chúng tôi rất là ưu tiên những giải pháp này đến cho khách hàng. So as we think about the advantages of this market, I think the growing level of wealth, the greater interest that customers have in terms of their interacting with banks for wealth management services, and the solutions that we're able to provide create growth opportunities. But there's also a capability development and an educational level that needs to be addressed to ensure that customers fully understand the risks and the opportunities of the different types of investments that are becoming available. Vâng, bên cạnh đó thì cũng có rất là nhiều thuận lợi, giống như là chúng tôi có dịch vụ
rất là tốt cho khách hàng, và tôi nghĩ là cũng cần nâng cao cái bản giáo dục để mà khách hàng sẽ nhận thức được cái tầm quan trọng của cái lĩnh vực quản lý gia sản, và cũng như là hiểu được những cái rủi ro. Rất là cảm ơn câu trả lời đầy đủ và chi tiết của ông. Như vậy là nói tóm lại là mặc dù thì chúng ta cũng phải đối diện với khá là nhiều khó khăn, nhưng mà nhìn chung thì thuận lợi vẫn là nhiều hơn. Chúng ta hãy cùng đến với câu thứ tư là mô hình quản lý gia sản hiện nay có khác gì với các mô hình truyền thống trước kia hay không? So how is the current wealth management model different from the traditional one? Well, I think the wealth management model in Vietnam, as I said, is a little bit short term in nature, as opposed to what you see in other more developed markets, where there's a longer term nature to the type of investing that clients are interested in. Tôi nghĩ cái mảng quản lý gia sản ở Việt Nam thì nó cũng khá là khác so với các cái nước phát triển. Vì nói đến cái này thì người ta sẽ nghĩ nó là ngắn hạn hơn so với những cái loại hình dịch vụ khác. Now, at the same time, the investments that are available here in Vietnam are somewhat restricted compared to other markets. Hiện tại thì cái loại hình này đang bắt đầu phát triển và có sẵn. If we look at markets like Singapore or Hong Kong, consumers have full access to any investment opportunities available anywhere in the world. Nếu chúng ta nhìn vào các thị trường như là Singapore hay là Hồng Kông thì cái loại hình này nó đã là một cái loại hình mà có đầy đủ các cái dịch vụ. So when we talk to clients and advise around balanced portfolios depending on their relative risk, those portfolios could be kind of allocated based on where customers feel there is opportunity geographically or in particular sectors, as opposed to in Vietnam where we're really restricted to the opportunities in Vietnam. Vâng, khi nói đến các cái rủi ro thì có thể nói là chúng ta cần phải quan tâm đến là khách hàng đang nghĩ gì, và ngoài ra thì còn có những cái yếu tố khác nữa. That said, so as a result of some of those restrictions, how we're able to advise our clients here is obviously we've got very safe short-term savings products from the bank itself, but we also partner with TCBS, Techcombank Securities, to ensure that we can provide a full array of fixed income and equity solutions to customers as well. And then lastly, we've got very close alliances with some of the largest developers, real estate developers in this market, enabling our ultra high net worth and high net worth clients to get access to real estate investments as part of a balanced portfolio. Vâng, khi nói đến cái TCBS của Techcombank thì nói đến các cái giải pháp ngắn hạn, thì Techcombank luôn cố gắng đem đến những cái giải pháp an toàn nhất cho người tiêu dùng. Rồi, như vậy là tùy vào nhu cầu của khách hàng như thế nào mà Techcombank sẽ thiết kế những cái sản phẩm phù hợp nhất với cái nhu cầu của khách hàng. Đấy là có nghĩa là chúng ta rất là flexible. Câu thứ 5 là lý do nào mà Techcombank đẩy mạnh các giải pháp tài chính cho cá nhân và gia đình? So what is the reason why Techcombank promotes financial solutions for individuals and families? Techcombank has a very significant retail banking business in Vietnam. And as part of that business, we've got significant market share, as I said earlier, in the more affluent segment. So if I think about our most affluent clients, those who are in our private tier, we've got about probably around 50% of the market share here in Vietnam. With that 50%, we're probably also somewhere around about 25% of their wallet. If we think about the next tier, our priority tier, we are somewhere around 40% market share. And with that market share, we also have a pretty significant wallet share, slightly higher than the 25%.
And then as we go down into a more affluent, mass affluent tier, we've got around 7-8% of the market share, but around 50% of their wallet. And so with this skew towards a more affluent client base, we obviously have to be able to address the needs around wealth and wealth management. And so that's very much why Techcombank is really focused on delivering not only market-leading solutions in this space, but then also convenient and seamless services. Vâng, thì Techcombank là một ngân hàng có cái thị phần ngân hàng bán lẻ khá là lớn. Chúng tôi hiện tại thì có khoảng 15% thị phần trên thị trường Việt Nam. Và khi mà nghĩ đến thị phần trên thế giới thì chúng tôi muốn hiện nay là 25% và chúng tôi mong muốn đạt được là 40% trong tương lai. Chúng tôi cố gắng đem đến cái sự tiện lợi lớn nhất cho khách hàng của mình. Vâng, như vậy là Techcombank đã và đang là cái ngân hàng dẫn đầu trong phân khúc là ngân hàng bán lẻ ở Việt Nam. Và với cái sự triển khai của những cái giải pháp tài chính cá nhân và gia đình thì chúng ta sẽ tiếp tục là một cái market leading trong tương lai nữa. Câu số 6 là Techcombank Private sẽ hướng đến những đối tượng nào và thông điệp mà Techcombank Private muốn truyền tải cho khách hàng là gì? So who is Techcombank Private aimed at, and what is the Techcombank's private message to the customers? So Techcombank private customers are those customers who really have reached a significant level of achievement in their professional capacity. If we think about Vietnam as a whole, there is a generation right now, a generation that has really achieved a level of wealth that has never been achieved in Vietnam before. They are our private clients. Vâng, thì đối tượng mà Techcombank Private hướng đến thì là những cái khách hàng mà có khối tài sản lớn, và chúng tôi luôn cố gắng đem lại những cái giá trị ngoài những giá trị vật chất thì luôn cố gắng đồng hành tạo ra những cái giá trị khác cho khách hàng. These private clients are very successful as entrepreneurs, or they may be the CEOs and leaders of some of the bigger corporations and companies here in Vietnam. Vâng, thì chúng tôi có thể những cái khối khách hàng đó có thể là những cái doanh nghiệp, những cái CEO, những cái người làm kinh doanh. But through their own hard work, their success, their resilience, their vitality, their own values, and in some cases a little bit of luck, they've been able to generate and create a significant amount of personal wealth through their business acumen and activities. Vâng, những đối tượng đó thì có đặc điểm là họ làm việc rất là chăm chỉ, họ có rất là nhiều giá trị, họ đem đến nhiều giá trị và họ tạo ra được những cái khối tài sản riêng của họ. Và chúng tôi là cố gắng bảo vệ những cái tài sản đó. Now for these clients, it's wealth is obviously important, but wealth is they've moved beyond just accumulation of wealth, but it's really about now their legacy and their reputation. How they are perceived in the communities in which they live, and how can we provide seamless and totally convenient services to these types of customers. Thì qua thế hệ thì họ vẫn để lại những cái giá trị và như là danh tiếng, ngoài những cái tài sản vật chất thì chúng tôi luôn cố gắng cung cấp đến những cái giải pháp tốt nhất. They're rightly demanding, and we have to meet those demands. And so we've created amongst our best relationship managers, the private client relationship manager, a dedicated professional that is there to meet every need of our private clients. Chúng tôi cố gắng là đảm bảo rằng dịch vụ của chúng tôi cung cấp là nó mang cái tính riêng biệt dành cho khách hàng. Whenever our clients need something, the PCRM is there to help support them. Whether it is something that is very seamless and simple, or whether it's something more complex, our PCRMs are trained to be able to help our clients at any time, in any way, in any form. Vâng, thì khách hàng của chúng tôi bất cứ khi nào mà họ cần những gì thì chúng tôi luôn cố gắng hỗ trợ tốt nhất có thể và cố gắng linh hoạt mọi thứ bất cứ lúc nào, bất cứ nơi đâu. We understand that for our private clients, they have many things that they have to juggle.
they have very complicated lives. Vâng, chúng tôi hiểu rằng là khách hàng của mình luôn có rất là nhiều thứ để cần phải giải quyết, rất là nhiều những thứ phức tạp mà họ cần phải đối mặt trong cuộc sống này. And so we intend to try to make sure that for their personal banking needs and financial needs in Vietnam, we can make that as easy for them as possible so they can focus their time and attention on the things that matter most to them. Vâng, vì vậy nên chúng tôi cố gắng đưa ra những giải pháp mà giúp cho họ giải quyết được mọi vấn đề của mình. Value beyond generations is how we think about our private clients. It's the values that they've established today in achieving the success that they have and how they can pass those values on, not only to the next generation within their family, but also within the community and in the businesses with which they work. Vâng, giá trị thì nó vượt lên khỏi những cái thế hệ và khách hàng của chúng tôi cũng như là chúng tôi luôn cố gắng đưa ra những giải pháp để mà những cái giá trị này nó không chỉ là được thừa kế qua các thế hệ tiếp theo mà nó còn mang đến những giá trị cho cộng đồng. Vâng, thực sự là rất là cảm ơn câu trả lời đầy đủ. Và ở đây có một cái thông tin rất là thú vị và thậm chí là mới cả với tôi. Như là theo cái mường tượng ban đầu của tôi thì thực ra Techcombank Private là chỉ bao gồm các giải pháp tài chính thuần túy thôi. Nhưng mà ở đây theo như câu trả lời của ông Darren Buckley thì nó bao gồm cả những giải pháp tài chính và phi tài chính ở trong đây. Có nghĩa là chúng ta đưa ra một cái gói giải pháp rất là toàn diện cho khách hàng. Vâng. Câu số 7. Như ông đã chia sẻ ở trên thì Techcombank có những cái lợi thế, những công cụ nào giúp khách hàng hài lòng cũng như là gia tăng lợi ích cho khách hàng? So, next question for you. As you mentioned above, what the advantages and tools that Techcombank have to help customers be satisfied and as well as increase benefits for customers? Sorry, I didn't quite catch that. Sorry. What the advantages and tools that Techcombank have to help the customers satisfy as well as increase the benefits for the customers? Certainly, I think Techcombank has significant relationships that we're enabled to leverage to provide access for our private clients to market-leading solutions. Vâng, thì tôi nghĩ là Techcombank có những cái mối quan hệ rất là tốt với khách hàng cũng như là với những cái bên trên thị trường, và đó là điều mà giúp cho Techcombank có thể dẫn đầu, là một ngân hàng dẫn đầu. Real estate has long been a very important asset for growing wealth in Vietnam. And through our partnership with Masterized Homes, with Vinhomes, and with other market-leading developers, we're able to source and provide access to significant developments that create very positive upside opportunities for our wealthy clients to invest in. Vâng, thì có thể nói là Techcombank có mối quan hệ tốt, ví dụ như là với Vinhome, và chúng tôi tạo nên những cái sự phát triển rất là lớn, rất là đáng kể. Vâng. Through our wholesale banking client relationships, we're also able to create opportunities to invest in fixed income, in bonds, for our wholesale banking clients that provide a very stable and higher interest return than they would be able to receive from bank deposits, for example. Vâng, thì chúng tôi cố gắng đem lại những cái giải pháp như là về thu nhập của khách hàng, dựa trên thu nhập của khách hàng tạo ra những cái lãi suất ổn định và cho những khách hàng của mình. And through Techcombank Securities, we have one of the market-leading securities firms that enable access to direct individual stocks and shares, as well as through equity funds, as being necessary or appropriate based on risk profile for customers. Vâng, thì chúng tôi thiết kế ra những cái dịch vụ để dành riêng cho khách hàng của Techcombank Private của mình. These the access to these different types of solutions and investment opportunities is certainly an advantage that Techcombank has and is able to deliver to our clients
but able to deliver to our clients across our network of over 260 branches across the country, as well as through PCRMs hubbed in both Hanoi and in Ho Chi Minh City, who can directly deliver services to our clients when they want, where they want. Với các giải pháp về tài sản thì chúng tôi cố gắng đem lại những cái dịch vụ xuyên quốc gia và từ hai cái ngân hàng lớn ở Hà Nội, Techcombank ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, thì chúng tôi cố gắng đem dịch vụ đến khách hàng bất cứ nơi đâu, bất cứ lúc nào. But it's not just about the solutions. We have many partners, and through those partners we'll be able to provide insights, information, advice, and other capabilities and/or benefits that are uniquely positioned for our private clients, as well as more broadly for some of our other higher net worth and affluent clients that would help them meet their needs and get benefits for the deeper relationship that they share with Techcombank. Vâng, thì với chúng tôi có rất là nhiều đối tác, thì với những cái lợi thế của mình, chúng tôi cố gắng đem lại nhiều lợi ích lớn nhất cho khách hàng để đáp ứng những nhu cầu của họ bất cứ khi nào họ cần. Vâng. Xin cảm ơn câu trả lời của ông. Như vậy là sức mạnh của dịch vụ này, cái tính ưu việt của dịch vụ này không chỉ đến từ những cái ưu đãi của Techcombank, mà đến từ cả những đối tác hùng mạnh của Techcombank như là Vinhome, Masan, cũng giống như là những đối tác khác. Và điều này nó sẽ tạo thành một cái dịch vụ tuyệt vời cho khách hàng. Vâng, câu số 8. Việc quản lý gia sản chịu ảnh hưởng ra sao trong môi trường pháp lý tại Việt Nam? Và ông có đề xuất gì cho hành lang pháp lý đối với dịch vụ này cho các nhà làm chính sách ở Việt Nam? So how is wealth management affected in the legal environment in Vietnam? And do you have any suggestions on the legal corridor for this service for policymakers in Vietnam? Yeah, it's complicated. I mean, the restrictions for banks in terms of what we can help our clients with is more restrictive here than I've seen in some other markets. So, yeah, my over 35 years in banking, I've run very large wealth management businesses in markets like Japan, in China, in Thailand. And very different sets of rules and regulations. Even markets like China that has restrictions, there are certain corridors by which Chinese individuals can get access to international markets and so on. Whereas in Vietnam, it really is investment only in Vietnam at this point in time. And the way that banks can introduce investments or advise around portfolios is much more on an introduction-only basis as opposed to a true advisory basis. Vâng, thì cái vấn đề này khá là phức tạp và nó cũng có rất là nhiều giới hạn ở cái mặt quy định pháp luật. Tôi đã làm việc trong lĩnh vực ngân hàng 35 năm rồi và cũng làm qua rất là nhiều quốc gia châu Á như là Nhật Bản hay là Trung Quốc. Nhưng mà kể cả những cái quốc gia này thì cũng đều có rất là nhiều những cái hạn chế về quy định pháp luật trong cái việc đầu tư của ngân hàng. Thì giống như ở Việt Nam thì chúng tôi cũng cố gắng đầu tư và mang cái sự tiếp cận về công nghệ Internet đến cho khách hàng. Now, to an extent, all markets go through some form of evolution. And so where Vietnam is, and given the current state in terms of financial education, which is still at a relatively low level in Vietnam, as well as where the economy is and how the economy is trying to develop and grow, the restrictions and the regulations that are in place make sense. But there is opportunity to also be thinking about how some of these restrictions and regulations can be adjusted as the market continues to grow, and as financial education and awareness around financial products improve over time. Vâng, cái vấn đề về tài chính thì nó có rất là nhiều giới hạn, rất là nhiều hạn chế ở về mặt pháp luật. Vì đây là một cái lĩnh vực cũng khá là phức tạp, thì chúng tôi cố gắng đem lại nhiều giá trị cho khách hàng dù là những cái này bị hạn chế. Nghĩa là chúng ta cố gắng tối đa trong cái khả năng của mình. Với lại thứ hai nữa thì có lẽ là Việt Nam cần thêm những quy định cụ thể và chi tiết hơn nữa trong cái ngành này, một cái ngành rất là mới, để tránh những cái tranh cãi không đáng có giữa các bên.
Thưa quý vị, là chúng ta vừa mới kết thúc phần 1 là ngành quản lý gia sản ở Việt Nam. Và ngay sau đây thì chúng ta sẽ cùng đến phần 2, second 2, là quản lý gia sản, đầu tư cho tương lai. Và chúng ta sẽ đến với những cái câu hỏi gọi là rất thiết thực đối với các nhà khách hàng cá nhân. Và câu thứ nhất là tại Việt Nam, như thế nào được định nghĩa là một người giàu xét về quy mô tài sản? So in Vietnam, in terms of the asset size, what is considered a rich person? Well, before I answer that question, okay, so when you finished interpreting, you went into the next question. I hadn't finished. Yeah. So let me carry on a little bit around the regulation side of things, if I may. Okay, trước khi ông trả lời câu hỏi này thì ông muốn ngừng cái việc trả lời câu hỏi này trước. Ông muốn, sorry. I want to carry on. I hadn't finished the last question, but I asked the next question before I'd finished answering the last question. I'd like to carry on the other question first. Okay, ông sẽ tiếp tục một câu hỏi khác trước khi trả lời câu hỏi này. Okay. So when we think about financial education, first of all, banks have a role to play, and we have to elevate the way that we advise clients and explain to clients about different solutions and the risks of different solutions. And we also need to help clients understand really what is their risk profile and tolerance to financial risk. Vâng, thì chúng tôi luôn cố gắng giúp cho khách hàng hiểu được là cái giải pháp mà chúng tôi đem đến là gì, nó có những cái rủi ro gì, chứ không đơn thuần là những cái vấn đề về tài sản. At the same time, as wealth grows in Vietnam, there has to be more outlets for individuals to invest the gains that they have from their different businesses. Today, if you think about major asset classes in Vietnam, it is people put money into their own business. People put money into real estate or into their homes. People put money into gold. They put money into some savings products. They may put some money into equities, but domestic equities in a market that is heavily concentrated in real estate and financial stocks. That's not a sufficient breadth of investment opportunities as wealth grows. And so there needs to be new opportunities. Cái lĩnh vực tài chính thì nó có rất là nhiều vấn đề, thì khách hàng có thể là đầu tư tiền vào rất là nhiều thứ khác nhau như là nhà cửa, xe cộ vân vân, hay là cả cổ phần nữa, và chúng tôi cố gắng tạo ra những cái giải pháp cho khách hàng. So if we take for example the Chinese market, where the currency is also somewhat restricted, money can't flow out of China very freely. Yeah. And so what the regulators have done is they've introduced something called QDII. And QDII is quota-based, where they allow banks a certain level of quota, whereby individual investors can invest in investments outside of China to build a global portfolio, yet still enabling the Chinese authorities to manage the currency situation. Vâng, thì tôi lấy một ví dụ về thị trường của Trung Quốc. Thì chúng tôi sử dụng QDII. Nó là một cái giải pháp mà những cá nhân có thể đầu tư ra khỏi biên giới của Trung Quốc với những cái chính sách, những cái giải pháp đầu tư khác nhau. And so these are some of the things that perhaps the regulations here in Vietnam will consider over time. But it would be certainly, I think, important for it to be aligned with the continued development of the Vietnamese market, with the continued growth in wealth in the Vietnamese market, and improvements in financial education in the Vietnamese market. Vâng, ở Việt Nam thì chúng tôi đang xem xét các cái phương án đầu tư. Chúng ta tiếp tục phát triển thị trường tài chính ở Việt Nam. Nó có thể là về giáo dục về mảng tài chính. Vâng. Theo có. Well, next question. Wealth. We set it at 23 billion. Vâng, câu hỏi tiếp theo đi ạ, nhưng mà chúng ta có thể nói là khoảng 23 tỷ. Highest. Let's please don't.
23 billion is the liquid or near liquid assets under management that we would look for from our clients to have a private relationship. Tôi có một cái thắc mắc nho nhỏ là không biết là ở những cái thị trường mà tài chính phát triển như là Mỹ hoặc châu Âu á, cái chuẩn này có cao hơn ở Việt Nam. So he wanted to know that in other markets, like in developed countries, so this rate is different. I mean, every market is slightly different, and where thresholds are set to a certain extent depend on the proportion of where wealth is across the full spectrum. But if you think about take global banks. Global banks generally would start their wealth management services for people with somewhere between 50 to 100,000 US dollars of investable assets. Thì mỗi thị trường thì tất nhiên là nó sẽ khác nhau rồi, và chúng tôi hướng đến cái thị trường toàn cầu thì con số có thể lên đến 50 đến 100. The next threshold beyond that entry level of wealth would be somewhere around 250,000 US dollars of investable assets. And then private banking services generally start with around 3 million to 5 million US dollars of investable assets. But very quickly it escalates to 25 million and then over 100 million US dollars of investable assets. Vâng, như đã nói thì con số này có thể thay đổi tùy vào cái thị trường của các cái nước. Con số có thể lên đến là 200, có thể lên đến 3 đến 5 triệu và có thể là hơn như vậy nữa. Now those thresholds wouldn't make sense in a Vietnamese context, just as it wouldn't make sense in many countries' contexts. But those are kind of benchmarks around the world. Vâng, những con số này thì nếu mà xét về bối cảnh của Việt Nam thì nó lại không hề hợp lý. Chúng ta sẽ đến với câu hỏi thứ hai là mức tăng trưởng số lượng người giàu tại Việt Nam hiện nay như thế nào? What is the growth rate of the number of rich people in Vietnam? Well, how do you define rich in Vietnam? Thì anh định nghĩa người giàu ở Việt Nam như thế nào? Okay. I mean, there are many different cuts of where people put the thresholds. I think from Techcombank's perspective, we would say certainly high double digits, as in over 50% plus. There are various estimates that are suggesting actually over the next few years that those with 23 billion or more of investable income could grow at around 170% over the next few years. However, given the current market conditions, maybe that number is a little bit enthusiastic. Thì cái tỷ số này nó sẽ phụ thuộc nhiều khác nhau giữa các cái thị trường, và ở cái nó có rất là nhiều định nghĩa khác nhau. Và ở cái góc độ của Techcombank thì chúng tôi có thể định nghĩa nó sẽ là cái số lượng người mà thuộc cái nhóm này nó có thể đã tăng khoảng 70% trong những năm vừa qua và sẽ tiếp tục tăng trong giai đoạn tiếp theo. Một con số phải nói là vô cùng cao. Có nghĩa là nếu mà xét ở cái mức độ này thì chắc có lẽ là Việt Nam thuộc top đầu của thế giới rồi. Chúng ta hãy cùng đến với câu số 3. Theo ông, khách hàng ở lứa tuổi nào thì quan tâm và tìm đến dịch vụ quản lý gia sản nhiều nhất? So in your opinion, at what age that customers begin to be interested in and looking for wealth management services? Actually, I don't think you can ever be too young. I mean, honestly, I don't think you can ever be too young. And I remember a schools bank program that we set up once in Thailand. And in the schools banks program, we helped with various schools to set up their own banks run by the kids in the schools. And these were kids who are from about the age of 10 to 15. And we taught them skills around entrepreneurialism. We taught them skills around how to balance income and expenses, and how to get benefits from savings. And I promise you, these kids were unbelievable. They had real enthusiasm. They really took to the programs, and they created savings that were really quite impressive, and taught their parents.
better discipline around financial education? Vâng, thì tôi nghĩ là cái độ tuổi rất khá là trẻ. Tôi lấy ví dụ là cái chương trình Techcombank mà chúng tôi tổ chức ở Thái Lan. Thì chúng tôi cho những đứa trẻ tự thiết lập cái ngân hàng của chính mình. Thì các bạn trẻ, những em này khoảng từ 10 đến 15 tuổi thôi. Nhưng mà chúng tôi tạo cho các em cơ hội rèn luyện những cái kỹ năng như là về kinh doanh, như là cách mà cân bằng cái khoản thu và khoản chi của mình. Và những bạn trẻ này thực sự rất là tôi phải nói là không thể tin được, tức là các bạn rất là tuyệt vời, các bạn rất là đam mê, rất là thích thú với cái chương trình này và để lại cái ấn tượng rất là lớn. If you think it's not just in Vietnam, but you think about many countries around the world, how much financial education is taught in schools? Really, how much time is actually spent helping children understand money? And so when people leave school, it's just assumed that they understand how to manage money. And that's a big assumption. And it's something that I think all countries need to do more at in terms of helping prepare people at an early age for managing their financial futures and their financial freedom. And that's something that I think once kids start to understand this, there is enthusiasm for investing, even at a very early age. Vâng, không chỉ ở Việt Nam mà ở các cái thị trường khác, những cái đất nước khác trên thế giới thì tôi nghĩ cái vấn đề giáo dục về tài chính rất là quan trọng. Làm sao để một đứa trẻ hiểu được về tiền, hiểu được về cách quản lý tài sản của mình, và tôi nghĩ tất cả các đất nước đều cần phải đầu tư vào cái lĩnh vực này. And so as you think about, or as Techcombank thinks about how to create entry-level solutions for customers at the earlier ages in their career, our Inspire, Techcombank Inspire tier is targeting those who are in their early 20s to their late 30s. And we're enabling our customers to really get access to savings and investment solutions that are much more bite-sized and easier to access either with smaller amounts of money or on a regular or ad hoc basis with small amounts of money to help people build up a safety net and a savings base. Vâng, ở khía cạnh góc độ của Techcombank thì chúng tôi luôn đang cố gắng tạo ra một cái mức đầu vào, tức là dành cho những người mới bắt đầu, giống như việc mà tập cho một đứa trẻ học cách quản lý tài chính của mình. Chúng tôi tạo động lực cho khách hàng, có thể là những khách hàng ở những độ tuổi trẻ từ 20, và chúng tôi giúp khách hàng của mình quản lý tài sản dễ dàng hơn. At the end of the day, not everyone's going to be rich, but everybody should be able to enjoy the richness of life. And so Inspire is really about trying to encourage customers to live life richly and to live it on their terms, to enjoy the experiences that life can bring, whatever those experiences may be, but do it with financial security and with financial freedom. Vâng, hiện nay thì ai cũng có thể giàu, nhưng mà làm sao để mà tận hưởng cái cuộc sống giàu có của mình một cách đúng đắn, an toàn, và chúng tôi mong muốn đem đến những cái trải nghiệm an toàn và tốt nhất cho khách hàng của mình. Vâng, xin cảm ơn ông. Như vậy là cùng với sự phát triển của công nghệ 4.0 thì khách hàng chúng ta càng ngày càng trẻ ra, và cái việc phổ cập những cái kiến thức về tài chính là rất là quan trọng. Vâng, và chúng ta sẽ cùng đến với câu hỏi tiếp theo là quản lý gia sản là một lĩnh vực hoạt động dựa trên niềm tin. Thì niềm tin của khách hàng, vậy thì việc này chịu những cái rủi ro và thách thức gì? So wealth management is a field based on the trust of the customers. What are the risks and challenges of this? Trust is important, but trust is something that is important for all banks to be able to exist. At the end of the day, people put their money into a bank because they trust that the bank will keep it safe. And that trust is hard-earned. That trust is something that is built over time. And that trust is also reinforced in today's markets by governments and regulators that enforce really strong discipline
on banks to ensure the safety and soundness not only of the banking system, but of the trust that can be built between the bank and its clients. Niềm tin là một vấn đề rất là quan trọng. Thực ra suy cho cùng thì khách hàng đặt tiền, gửi tiền vào ngân hàng là bởi vì tin tưởng rằng nơi đây là cái nơi gửi tiền của mình, nơi an toàn. Ngân hàng thì qua mọi cái giai đoạn thời gian thì ngân hàng đều luôn cố gắng củng cố niềm tin của khách hàng và cố gắng bảo vệ tiền của khách hàng tốt nhất. The trust that's built over time can easily be lost in an instant. And so from Techcombank's perspective, how we build that trust, building a deep understanding of the customer, understanding their needs, trying to ensure that we can deliver for those needs as seamlessly as possible is one part of it. But also making sure that everything works all the time. And if there is ever a problem, we are there to solve that problem very quickly and simply and easily with least hassle for our customers, so that they can rely on Techcombank's banking services over the long run. Building that trust enables us then to better understand our customers so that we can better provide the right types of offerings and solutions for our customers. Techcombank chúng tôi thì ở góc độ chúng tôi luôn nghĩ là chúng tôi cần phải xây dựng niềm tin của khách hàng như thế nào. Chúng tôi cố gắng hiểu được cái nhu cầu của khách hàng để mà đem đến những cái giải pháp mà vừa nhanh, vừa đơn giản mà vừa hiệu quả. Chúng tôi hiểu khách hàng được tốt hơn thì những cái giải pháp đó nó sẽ tốt hơn. It's interesting when you talk to our wealthier clients and you ask about kind of investments and things like equities and so on. Most of our clients will say that they don't really understand these subjects. They understand their business very, very well, but investing and different types of investment instruments, not so well. And so when you ask them, well, where do you get information to kind of help you? They have a tendency to say family or friends. And family and friends generally are not the best source of advice around investment strategies. And so as the banking industry develops further here in Vietnam, we not only have to build that trust, but we also have to share the expertise that we have to help our customers make better informed choices and decisions around their investment needs. Vâng, thì nói đến cái lĩnh vực là quản lý gia sản thì có thể nói là khách hàng của chúng tôi hiểu rất là nhiều, biết về cái đối tượng này. Họ hiểu rất rõ về các cái hoạt động, ví dụ như hoạt động kinh doanh của họ, nhưng họ không hiểu rõ chính xác là quản lý gia sản là gì. Họ không biết được và họ không biết phải tìm thông tin của cái lĩnh vực này ở đâu. Thường thì họ có thể là nghe từ gia đình, nghe từ bạn bè, nhưng mà những cái này có chính xác hay không. Và việc của một ngân hàng đó là không những là tạo niềm tin cho khách hàng mà còn phải là chia sẻ những cái kiến thức chuyên môn để khách hàng hiểu rõ hơn. Xin cảm ơn câu trả lời của ông. Và rõ ràng qua câu trả lời của ông Buckley, chúng ta cũng thấy được một cái khó khăn trong hoạt động ngân hàng ở Việt Nam. Có nghĩa là xây dựng danh tiếng thì rất là lâu, nhưng mà mất thì cực kỳ nhanh. Có nghĩa là chỉ cần một cái sơ suất nhỏ, một cái scandal nhỏ là danh tiếng của ngân hàng sẽ sụp đổ. Cho nên là rõ ràng là cái sự tin tưởng của khách hàng giành được thì cả một quá trình, nhưng mà chỉ cần một hai sai sót nhỏ là chúng ta sẽ mất đi ngay. Câu tiếp theo, đây là một trong những lo ngại của khách hàng. Liệu khách hàng có mất quyền kiểm soát sau khi giao phó việc lên kế hoạch quản lý tài sản cho bên khác hay không? Thì ông đánh giá về điều này như thế nào? So this is one of the concerns of the client, the customer, whether they will lose control when entrusting the planning of wealth management to another party. So what is your view of this? A customer never loses control. A customer at the end of the day is making the decisions and the choices. What the bank and the PCRM are doing is introducing different potential solutions that may or may not meet the needs of our customers. So the better we can understand those needs, the better we can find the right solutions. But the customer is in control. The customer is making the choices and the decisions on whether or not to put money into a certain structure or a certain investment, and or whether to sell at any point in time. Now, clearly investments carry some level of risk. A bank savings product doesn't. A bank savings product pays you back your principal and interest, and it's guaranteed.
An investment carries potentially higher returns, but also carries some principal exposure risk. And so customers have to understand that trade-off. They can stop service every time. At any time. Vâng, thì khi mà khách hàng quyết định để cho ngân hàng quản lý gia sản của mình thì có nghĩa là khách hàng đã tin tưởng, và chúng tôi càng hiểu nhu cầu của khách hàng bao nhiêu thì chúng tôi càng đưa ra các giải pháp đúng đắn bấy nhiêu, và khách hàng thực sự là rất là dễ dàng trong cái việc kiểm soát là gia sản của mình được quản lý như thế nào. Do đó là vấn đề này không phải lo ngại. But every type of solution has different risks. And so a customer needs to understand, and the bank and or any investment advisor needs to ensure that they fully explain and disclose the different risks that the customer may be taking with any particular solution. So there may be on a particular investment some form of liquidity risk. And if there is liquidity risk, then it may be harder for that customer at some point in time to be able to sell that particular investment before maturity. But that's because there's liquidity risk. And so as long as these risks are properly explained, customers can fully understand the risks that they're taking and can make informed choices as to whether or not those risks meet their needs or the investments meet their needs. Vâng, thì khách hàng của chúng tôi cần phải hiểu được là cái việc đầu tư của họ như thế nào, và họ được giải thích một cách rất là đầy đủ cho những cái giải pháp mà chúng tôi đưa ra. Họ được tiếp cận với những cái giải pháp rất là cụ thể, với những cái sự đầu tư cũng cụ thể, và ở một vài thời điểm thì tất nhiên các việc đầu tư nó cũng sẽ có rủi ro, nhưng mà họ sẽ hiểu rõ là rủi ro này là những rủi ro nào. Ở đây giải thích thêm cho mọi người một chút xíu là ông Buckley có đề cập đến liquidity risk, có nghĩa là khi mà đầu tư vào các tài sản á, thì không phải là ngân hàng muốn giữ cái tài sản đó, mà bởi vì là có thể cái chứng khoán đó tại cái lúc đó chưa thể bán ra được, gọi là liquidity risk. Đấy, thì có nghĩa là cái thanh khoản trên thị trường chưa thể bán ra. Thí dụ chúng ta đầu tư khoảng 10 triệu cổ phiếu, một cổ phiếu nào đó đi, mà thanh khoản hiện tại thị trường chỉ có vài chục ngàn cổ phiếu giao dịch một ngày thôi, thì có thể sẽ mất một khoảng thời gian, có thể là lên tới cả năm để chúng ta có thể bán được hết cái số lượng cổ phiếu đó ở trên thị trường để rút tiền về. Thì đó là liquidity risk. Thì mọi người phải lưu ý rằng dịch vụ ở với khách hàng thì có thể là stop anytime, có nghĩa là chúng ta có thể kết thúc ngay được, nhưng mà thí dụ như là để lấy được tiền về thì nhiều khi nó gặp phải là cái rủi ro thanh khoản của thị trường, thì là khi lấy tiền về mất thời gian, chứ không phải là do ngân hàng cố tình giam tiền của chúng ta. Đây thì mọi người lưu ý như vậy. Câu tiếp theo là đứng trên góc độ nhà cung cấp dịch vụ quản lý gia sản, Techcombank đã làm những việc cụ thể gì để tăng nhận thức của công chúng về dịch vụ này và khuyến khích người dân tham gia? So from the perspective of wealth management service provider, what does Techcombank do to increase public awareness of this service and encourage people to participate? Well, Techcombank does a lot of communications internally to our broad base of customers. We have over 10 million clients, and so through our branch network, through our relationship managers, also through our general frontline staff, as well as through our digital channels and social media activities, we make all of these different services available, or make our clients aware of all the services that are available to them. Thì Techcombank có khoảng 10 triệu khách hàng hiện tại. Thì số lượng khách hàng này đến từ rất là nhiều nguồn khác nhau, có thể là đến từ nền tảng ngân hàng số, có thể là đến từ hệ thống media, hệ thống mạng xã hội, vân vân, rất là nhiều. And also we have through our partners, we make our services available through the various institutional partners that we work with, and so there's hopefully broad awareness of the capabilities of Techcombank in the marketplace. Vâng, thì chúng tôi đang có rất là nhiều đối tác khác nhau, và chúng tôi hy vọng là những đối tác này cũng là những cái nguồn mà mang đến khách hàng cho mình. Ok, vâng, rất là cảm ơn ông. Theo ông, những lý do nào mà cá nhân hoặc gia đình nên tìm đến dịch vụ quản lý gia sản, và những lợi ích của quản lý gia sản qua các thế hệ là gì? So in your opinion, what are the reasons that individuals or families should seek wealth management services?
What are the benefits of wealth management across generation? Well, I think it makes sense for any individual or family to consider their financial needs in the future, and if they're not sure themselves, to seek out advice from people who can help them. Many banks provide these services. Techcombank, we believe, provides these services at a very high level and have many years of experience of being able to do so. We spend a lot of time investing in capability building for our own teams to make sure that our staff have the knowledge, the expertise and the capabilities to support our clients really directly. And that is very important for us in terms of making sure that we can advise our clients across all different spectrums of wealth, so that we can help them find the right path for wealth management for themselves. Thì cũng dễ hiểu thôi, nếu mà các cá nhân họ không biết chắc rằng là họ nên đầu tư như thế nào hay là đầu tư từ đâu, thì chúng tôi tin là chúng tôi cung cấp các cái dịch vụ, các cái tiện ích mà khách hàng có thể dễ dàng tiếp cận được, và chúng tôi sẽ đưa ra những cái tư vấn trực tiếp cụ thể, và dù là bất cứ cái thế hệ nào, bất cứ đối tượng khách hàng nào, và chúng tôi cố gắng giúp họ tìm được cái giải pháp đúng đắn nhất. Vâng, xin cảm ơn ông. Thì qua nghiên cứu ở một số cái tổ chức thì người ta cũng nói rằng là giữa các thế hệ khác nhau thì những hiểu biết về tài chính cũng khác nhau. Vì vậy nên để đưa ra các quyết định tài chính thì cần có những cái cơ sở vững chắc, và những cái tổ chức định chế tài chính chuyên nghiệp thì sẽ giúp chúng ta đưa ra những cái quyết định này để giảm thiểu những cái sai lầm nghiêm trọng trong tương lai để có thể phát đến. Câu số tiếp theo thì đây cũng là một câu hỏi rất là hay, là Techcombank có cam kết gì về mức sinh lời hay bảo vệ tài sản cho khách hàng hay không? So what commitments does Techcombank have on profitability or asset protection for customers? So it depends on the types of solution. If a customer is looking at a bank manufactured product, so what is a bank manufactured product? It's a time deposit, it's a savings account. We can have a regular savings account. It could be a flexible time deposit. Could be a certificate of deposit. These types of savings and investment products have a guarantee in terms of principal and a fixed return. Okay. Yes, very good. Vâng, thì Techcombank luôn đưa ra những cái gói sản phẩm mà để tạo lợi nhuận cao cho khách hàng, liên quan đến ví dụ như là mở tài khoản thông thường, và những cái gói sản phẩm những cái gói sản phẩm tiết kiệm cũng sẽ đảm bảo là khách hàng nhận được những cái lợi nhuận cao. When it comes to non-bank products, then it depends on the solution itself. Now, obviously, we try to work with our partners. So when it comes to fixed income or bonds, we have very detailed processes that help us better understand the credit risk of the issuer, liquidity risk of the bond itself. We make available through Techcombank Securities a secondary market platform to enable customers to sell and buy bonds on the secondary market. And we believe that the bonds that we issue are very high quality, and therefore will be able to deliver not only a higher interest rate return, but also full repayment of principal at maturity. Vâng, khi chúng tôi nói đến các cái sản phẩm mà phi ngân hàng, thì chúng tôi làm việc khá với rất là nhiều đối tác của mình để giải quyết các vấn đề này. Cụ thể, chúng tôi càng hiểu khách hàng thì chúng tôi càng đưa ra những cái giải pháp phù hợp, và các cái sản phẩm mà thanh khoản thì sẽ cố gắng để mà nó có cái tính an toàn cao cho khách hàng của mình. Chúng tôi hy vọng là mang cái vấn đề chính ở đây thì không chỉ đơn thuần, cái vấn đề chính ở đây chính là cái chất lượng cao, không chỉ đơn thuần là cái lãi suất cao, mà chúng tôi còn muốn đem đến
những cái giải pháp đầu tư cao, hiệu quả cho khách hàng. Given Techcombank's strength in the real estate market as well, we are able to source access to what we believe are some of the top developments in the market and make available those particular developments as an opportunity for our high net worth customers for investment. And of course, real estate financed by Techcombank is actually one of the few ways a bank can provide effective margin lending, which is what a mortgage financing of a real estate investment technically is. Vietnam Bank product is high risk, high return. Higher risk, higher return. Yeah, okay. But higher risk comes with some principles. Vâng, thì chúng tôi cố gắng đem đến những cái giải pháp có sẵn cho khách hàng. Nó không đơn thuần là chỉ ngoài những cái cơ hội đầu tư, nó còn là những cái vấn đề khác về tài chính, rủi ro, về các vấn đề cầm cố thế chấp tài sản vân vân. Và tất nhiên là rủi ro cao thì lợi nhuận cao. Nhưng mà đó là một trong những cái nguyên tắc cơ bản. Any balanced portfolio should also have exposure to equities. But the level of investment in equities and the proportion of the portfolio put into equities really should be managed carefully with the risk profile and the needs of the customer. Vâng, thì chúng tôi cố gắng là quản lý cái rủi ro tốt nhất để mà khách hàng có thể yên tâm. Over time, the return on equities has been very positive. But short term, there can be fairly significant volatility in equity markets and in individual stocks. And so a person who is older and has different needs would probably have a smaller exposure to equities as opposed to someone in their 20s that can take an exposure to equities over a longer term. Vâng, chúng tôi cố gắng là quản lý một rủi ro một cách cẩn thận, và tất nhiên là qua những cái giai đoạn khác nhau thì với những khách hàng khác nhau, nhu cầu của họ rất là khác nhau và thay đổi theo thời gian, và chúng tôi sẽ đưa ra những cái giải pháp phù hợp cho từng đối tượng khác nhau. Ở đây thì có tổng hợp lại cái câu trả lời của ông Buckley một tí, có nghĩa là chúng ta có hai cái loại sản phẩm riêng biệt. Thứ nhất là bank product, thì đây là một cái sản phẩm rất là an toàn và ngân hàng là cam kết trả lãi và gốc. Còn đối với những cái sản phẩm gọi là thuộc non-bank product thì là luôn luôn là phải high risk, high return, và những cái sản phẩm này thì có cái độ biến động volatility là rất là cao, cho nên là khi khách hàng muốn sử dụng dịch vụ mà thiên về cái hướng là sinh lời nhiều thì cần phải bàn luận và có những cái họp rất là chi tiết với ngân hàng cung cấp dịch vụ để hiểu được những cái rủi ro cũng như là lợi ích đi kèm. Thì khi đó thì chúng ta mới thiết kế một cái sản phẩm phù hợp với nhu cầu của mình, chứ chúng ta không cứ thấy là cái tỷ suất sinh lời cao sẽ chúng ta cứ đăng ký thì nó sẽ không tốt lắm, mà cần phải đưa ra một cái sản phẩm là có cái độ ổn định cũng như là cân bằng giữa cái sinh lời và rủi ro là cao nhất. Vâng, và chúng ta sẽ đến với câu hỏi tiếp theo là cơ hội để tiếp cận dịch vụ Techcombank Private như thế nào? So what are the opportunities to access Techcombank private service? Anybody who's got the level of AUMs that meet the private criteria, we're very happy to welcome them as a new private client of Techcombank. Vâng, thì bất cứ ai đều cũng có thể tiếp cận đến cái dịch vụ Techcombank private của chúng tôi. Chúng tôi rất là vui nếu mà khách hàng đến và sử dụng dịch vụ. But private is quite exclusive. It is a very high entry level, and that is because the services and the benefits that are provided to our private clients really are the best in this market. Techcombank Private là nó không đơn giản là một giải pháp mà còn là một cái dịch vụ cho cấp cao, và chúng tôi có những cái lợi ích. Khách hàng của Techcombank Private thì có những cái lợi ích lớn. But many customers can get access to our wealth management services and a broader array of banking products and solutions through our priority offering, as well as through our Inspire offering, as well as to our everyday customers.
khách hàng tiếp cận đến dịch vụ quản lý gia sản thì sẽ được cung cấp những cái dịch vụ thuận tiện và dễ dàng. Vâng, một câu hỏi nữa là ngành quản lý gia sản thường coi các vấn đề liên quan tới ESG là yếu tố gắn với chiến lược đầu tư. Vậy thì ở Techcombank thì sao? The asset management, the wealth management industry often considered ESG-related issues to be associated with investment strategies. So, what about Techcombank? That's interesting. You know, I mean, obviously the incidence of extreme weather events around the world is increasing with global warming. We see today the heat waves that have been occurring in the United States and in Europe, the massive fires right now raging across Greece again. And here at home, in Vietnam, in Hanoi, in winter, we see some really poor air conditions at times through pollution. So, how do we address some of these things? And that's an important consideration for all of us. Vâng, thì đây là một câu hỏi thú vị. Thì các nước trên thế giới cũng phải đối mặt với vấn đề này. Và quay trở về Techcombank ở Việt Nam thì chúng tôi cũng tất nhiên cũng có những vấn đề tương tự và chúng tôi tìm giải pháp làm sao để mà giải quyết cái vấn đề này. That said, when it comes to investing related to ESG, you would have seen recently Larry Fink, chairman of BlackRock, recently said that actually ESG investing has become unfortunately politicized, as opposed to being something that is more of a broader investment strategy, particularly in the United States between the Republicans and the Democrats. Vâng, đó là quay về vấn đề đầu tư như thế nào. Thì các vấn đề đầu tư liên quan đến ESG thì chúng tôi cũng xem đó là một vấn đề mà mình phải giải quyết và nó nằm trong cái chiến lược đầu tư và chúng tôi sẽ cung cấp thiết kế cho phù hợp cho khách hàng. So from a Vietnam context and investing context here, it would be hard to have an investment portfolio that was heavily skewed towards ESG just because the opportunity to get access to these types of investments is somewhat limited in a single market. Tại thị trường Việt Nam thì nói đến các cái cơ hội mà tiếp cận với các cái gói giải pháp ESG cũng như là các cái sản phẩm mang tính thanh khoản. But that will change over time. And Techcombank as a bank is actively working. We're working with USAID. We're working with the Asian Development Bank to explore ways that we can help fund and finance more ESG and environmentally sustainable or friendly business activity, investment activity, capital expenditure activity here in the Vietnamese market. Vâng, thì cái điều này nó thay đổi theo thời gian. Chúng tôi cũng làm việc với các cái ngân hàng ở Mỹ, rồi các cái ngân hàng phát triển ở châu Á và chúng tôi cố gắng tìm ra các cái giải pháp mà nó mang tính bền vững, có hiệu quả để áp dụng cho thị trường Việt Nam. And at the same time, even our own footprint, we're looking at how we can reduce our carbon emissions, how we can ensure, for example, our 2 new head office buildings in Hanoi and Ho Chi Minh City will be LEED certified for environmental quality. And we'll continue to look as a bank in terms of how we can help improve sustainability, ESG generally in Vietnam. Vâng, chúng tôi cố gắng đảm bảo rằng là Techcombank ở Hà Nội hay là ở thành phố Hồ Chí Minh đều phát triển theo cái hướng là có chất lượng và có hiệu quả về mặt môi trường. Chúng tôi cố gắng tìm cách làm sao để mà giúp cải thiện cái việc phát triển bền vững ở trong thị trường này. Xin cảm ơn câu trả lời của ông. Thì trong phần trả lời của ông Buckley thì cũng có một thông tin rất là thú vị là ông Larry Fink ở quỹ BlackRock, một trong những quỹ quản lý tài sản lớn nhất thế giới, cũng đang dẫn đầu xu hướng này. Và theo nghiên cứu của bên Vietstock và Fair thì các doanh nghiệp niêm yết cũng như các định chế tài chính ở Việt Nam cũng đang ngày càng quan tâm tới các tiêu chí ESG này để phát triển bền vững, hài hòa với môi trường. Vâng,
Và kính thưa quý vị, chúng ta đã xong phần 2 là quản lý gia sản, đầu tư cho tương lai. Và một lần nữa, xin thay mặt những người làm chương trình, tôi xin chân thành cảm ơn sự hiện diện của ông Darren Buckley trong chương trình Vietstock Live ngày hôm nay. Vâng, xin cảm ơn. Thank you. Từ xa xưa, biểu tượng tứ quý đã bắt rễ vào nguồn cội văn hóa Việt, đại diện cho những giá trị được trọng vọng nhất: trường tồn vững chãi như tùng, cốt cách kiêu hãnh như cúc, mạnh mẽ sinh sôi như trúc, cao sang phú quý như mai. Mang tinh thần của tứ quý, một dịch vụ ngân hàng đã ra đời để trân trọng những giá trị tạo nên các vĩ nhân. Techcombank Private, một gói giải pháp toàn diện trân quý những nhu cầu riêng biệt của quý khách, liên kết các chuyên môn tài chính để khai mở những cơ hội đầu tư, không chỉ để sinh sôi tài sản, mà còn để những giá trị quý khách coi là quan trọng nhất được nảy lộc vượt nhiều thế hệ. Techcombank Private, giá trị sinh sôi, nảy lộc vượt thời. Hãy đón chờ!